Bạn có biết rằng, đã từng có một thời, hàng triệu người tin rằng chỉ bằng cách giết động vật để cúng tế thần linh, họ mới được tha thứ và giải thoát. Đạo Bà La Môn, tôn giáo thống trị Ấn Độ cổ đại, không chỉ dựng lên hệ thống đẳng cấp hà khắc, mà còn yêu cầu những nghi thức cúng tế khắc nghiệt để làm hài lòng các vị thần. Nhưng rồi, một con người phi thường đã đứng lên thay đổi tất cả. Đức Phật, với lòng từ bi vô hạn, đã thách thức những quan niệm cũ và mở ra một con đường mới, bình đẳng, tự do và giải thoát dành cho tất cả mọi người, không phân biệt đẳng cấp hay địa vị. Bạn có từng thắc mắc Phật giáo đã làm thế nào để lật đổ những giáo điều cứng nhắc ấy? Liệu triết lý của Đức Phật có phù hợp với thế giới hiện đại ngày nay? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới và đừng rời mắt khỏi màn hình. Video này sẽ giúp bạn khám phá những sự thật bất ngờ và sâu sắc về hành trình lật đổ triết lý của đạo Bà La Môn. Hãy cùng bắt đầu. Trước khi Phật giáo ra đời, đạo Bà La Môn, hay còn gọi là Brahmanism, là tôn giáo cổ xưa thống trị xã hội Ấn Độ. Đây không chỉ là một hệ thống tín ngưỡng mà còn là trụ cột chi phối mọi khía cạnh của đời sống, từ tôn giáo, văn hóa đến chính trị và xã hội. Đạo Bà La Môn được xây dựng dựa trên các bộ kinh Vệ Đà, trong đó chứa đựng những nghi lễ, thần chú và luật lệ mà các Bà La Môn tầng lớp tu sĩ đóng vai trò trung tâm trong việc thực hành và duy trì. Hệ thống đẳng cấp, cấu trúc xã hội bất công. Đạo Bà La Môn thiết lập một hệ thống đẳng cấp khắc nghiệt gọi là Varna, chia xã hội thành 4 tầng lớp. Bà La Môn, Brahmin tầng lớp cao nhất là các tu sĩ và học giả, được xem là những người trung gian giữa con người và thần linh. Sát đế lỵ, Kshatriya tầng lớp chiến binh và vua chúa, chịu trách nhiệm bảo vệ và cai quản xã hội. Phệ xá, Vairya tầng lớp thương nhân và nông dân, đảm bảo kinh tế. Thủ Đà La, Rudra tầng lớp thấp nhất, làm những công việc tay chân phục vụ các tầng lớp trên. Ngoài 4 tầng lớp chính, còn có những người bị gạt ra ngoài hệ thống, gọi là Dalit hay kẻ cùng đinh, thường bị đối xử như tầng lớp thấp kém nhất, không có quyền lợi gì trong xã hội. Hệ thống này được cho là do nghiệp báo từ kiếp trước định đoạt, và sự luân hồi của linh hồn sẽ duy trì vị trí của một người trong vòng đời này hoặc những đời sau. Đây là lý do vì sao các tầng lớp thấp không thể phản kháng, vì họ bị thuyết phục rằng đó là số phận mà họ phải chấp nhận. Nghi lễ cúng tế, con đường giải thoát đầy nghiệt ngã. Một trong những đặc điểm nổi bật của đạo Bà La Môn là các nghi lễ cúng tế thần linh. Họ tin rằng mọi thiên tai, bệnh tật hay bất hạnh đều là do các vị thần không hài lòng. Để chuộc lỗi và tìm kiếm sự ban phước, các nghi lễ phức tạp được tổ chức, trong đó động vật bị hiến tế, trâu, bò, ngựa và thậm chí đôi khi là các loại gia cầm được giết để dâng lên thần linh. Họ tin rằng máu và sinh mạng của những sinh vật này sẽ làm nguôi giận các vị thần. Bà La Môn là trung tâm của nghi lễ, chỉ những người thuộc tầng lớp Bà La Môn mới được phép thực hiện các nghi lễ này, càng củng cố vị trí tối cao của họ trong xã hội. Tôn giáo của quyền lực và sự kiểm soát. Đạo Bà La Môn không chỉ là một tôn giáo mà còn là một công cụ để duy trì trật tự xã hội và quyền lực của các tầng lớp trên. Những luật lệ khắt khe trong kinh Vệ Đà quy định chi tiết cách sống, cách suy nghĩ và cả những hình phạt nghiêm khắc nếu ai đó vi phạm. Nhưng liệu đây có thực sự là con đường giải thoát? Hay nó chỉ là vòng xoáy của quyền lực và sự áp bức? Đó chính là câu hỏi mà Đức Phật đã đặt ra, và câu trả lời của Ngài đã thay đổi hoàn toàn bức tranh tư tưởng và tôn giáo của Ấn Độ thời bấy giờ. Nhìn lại sự thống trị của đạo Bà La Môn. Khi hiểu rõ về đạo Bà La Môn, chúng ta không chỉ thấy một hệ thống tín ngưỡng cổ xưa mà còn nhận ra những bất công sâu sắc được gắn mác thiêng liêng. Chính trong bối cảnh đó, sự xuất hiện của Đức Phật không chỉ là một bước ngoặt cho tôn giáo mà còn cho toàn bộ xã hội Ấn Độ, mang lại hy vọng về một con đường bình đẳng và giải thoát thực sự. Bạn nghĩ gì về hệ thống đẳng cấp và nghi lễ cúng tế của đạo Bà La Môn? Liệu nó chỉ là quá khứ hay vẫn còn ảnh hưởng đến xã hội ngày nay? Hãy để lại ý kiến của bạn nhé! Khi Đức Phật xuất hiện, xã hội Ấn Độ đang bị chia rẽ sâu sắc bởi hệ thống đẳng cấp do đạo Bà La Môn xây dựng. Đối với phần lớn dân chúng, đặc biệt là những người thuộc tầng lớp thấp kém, họ sống trong cảnh bị áp bức, coi thường và không có hy vọng thay đổi số phận. Trong bối cảnh đó, Đức Phật đã đứng lên, đưa ra một triết lý mang tính cách mạng, lật đổ nền tảng bất công này.
quan điểm bình đẳng của Đức Phật. Đức Phật tuyên bố rằng tất cả chúng sinh đều bình đẳng, không phân biệt tầng lớp hay địa vị xã hội. Ngài giảng dạy, con người không được định đoạt bởi đẳng cấp. Đức Phật phản bác ý niệm cho rằng việc sinh ra trong tầng lớp nào quyết định giá trị của một người. Ngài nói, không phải dòng máu, mà chính hành động và đức hạnh quyết định ai là cao quý. Tất cả đều có khả năng giác ngộ. Đức Phật khẳng định rằng không cần phải sinh ra trong tầng lớp Bà La Môn hay thực hiện các nghi lễ phức tạp mới đạt được giải thoát. Con đường giải thoát mở ra cho tất cả mọi người, miễn là họ biết tu tập, giữ giới và thực hành từ bi. Câu chuyện phản bác đẳng cấp. Một giai thoại nổi tiếng kể rằng có một vị Bà La Môn đến gặp Đức Phật và hỏi với giọng kiêu ngạo, Ngài không phải là Bà La Môn, vậy làm sao Ngài dám giảng dạy? Đức Phật điềm đạm trả lời, hỡi Bà La Môn, nếu ngọn lửa được đốt bởi một người Bà La Môn hay bởi một người Thủ Đà La, nó có khác nhau không? Cũng vậy, trí tuệ và giác ngộ không thuộc về một đẳng cấp. Nó thuộc về tất cả những ai biết tìm kiếm. Lời dạy này không chỉ làm vị Bà La Môn kinh ngạc mà còn gieo mầm tư tưởng mới về sự bình đẳng vào xã hội bấy giờ. Sự tiếp nhận của quần chúng. Triết lý của Đức Phật như một làn gió mới đối với những người thuộc tầng lớp thấp và những ai đang bị kìm kẹp trong hệ thống đẳng cấp. Rất nhiều người từ mọi tầng lớp xã hội, từ vua chúa đến kẻ bần cùng, đã tìm đến Đức Phật. Trong giáo đoàn của Ngài, không hề có sự phân biệt đẳng cấp. Tất cả đều là các tỳ kheo, tăng sĩ hoặc tỳ kheo ni cô, cùng tu tập và hướng tới giác ngộ. Sự phản ứng của các Bà La Môn. Triết lý của Đức Phật đã gây ra sự bất mãn sâu sắc trong giới Bà La Môn vì nó đe dọa trực tiếp đến quyền lực và đặc quyền của họ. Các Bà La Môn cho rằng lời dạy của Đức Phật là sự bám bổ đối với kinh Vệ Đà và thần linh. Họ đã tìm cách chỉ trích và chống lại Ngài, nhưng Đức Phật luôn đối đáp bằng trí tuệ và lòng từ bi, không để lại chỗ cho sự hận thù. Ý nghĩa sâu xa. Việc Đức Phật phản bác hệ thống đẳng cấp không chỉ là một hành động nhân đạo mà còn là một thông điệp sâu sắc về nhân phẩm và giá trị của mỗi con người. Ngài không chỉ thay đổi cách nhìn của xã hội bấy giờ mà còn truyền cảm hứng cho hàng triệu người tin vào khả năng thay đổi chính mình, bất kể họ là ai hay xuất thân từ đâu. Sự phản bác của Đức Phật đối với đẳng cấp không chỉ là một hành động thách thức xã hội, mà còn là bài học về lòng từ bi và sự công bằng. Vậy bạn nghĩ gì? Triết lý bình đẳng của Đức Phật có thể áp dụng cho xã hội ngày nay, nơi vẫn còn nhiều bất công và phân biệt đối xử? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Trong đạo Bà La Môn, các nghi lễ cúng tế giữ vai trò trung tâm, được coi là cầu nối quan trọng giữa con người và thần linh. Tuy nhiên, sự xuất hiện của Đức Phật đã đặt câu hỏi về bản chất và ý nghĩa thực sự của những nghi lễ này. Nghi lễ cúng tế trong đạo Bà La Môn. Trong hệ thống Bà La Môn, việc cúng tế động vật được xem là cách thể hiện lòng thành kính với thần linh và chuộc tội cho con người. Các Bà La Môn tin rằng cúng tế để làm hài lòng thần linh. Họ cho rằng thần linh cần được nuôi dưỡng bằng các lễ vật như thịt động vật và các vật phẩm quý giá. Cúng tế để giải trừ nghiệp xấu. Những nghi lễ này được cho là có khả năng xóa bỏ tội lỗi của con người, giúp họ tích lũy công đức để được tái sinh tốt hơn. Nghi lễ phức tạp và tốn kém. Chỉ có các Bà La Môn mới có quyền thực hiện những nghi lễ này, thường đòi hỏi sự chuẩn bị cầu kỳ và tiêu tốn nguồn lực khổng lồ từ các tín đồ. Tuy nhiên, hậu quả của các nghi lễ này không chỉ dừng lại ở sự lãng phí vật chất mà còn dẫn đến sự đau khổ của muôn loài. Những con vật vô tội bị sát hại để thỏa mãn niềm tin sai lầm, tạo nên cảnh máu đổ và tiếng kêu đau đớn. Đức Phật phản đối cúng tế. Khi chứng kiến sự lạm dụng nghi lễ trong đạo Bà La Môn, Đức Phật đã mạnh mẽ lên tiếng phản đối. Ngài giảng rằng nghiệp báo không thể xóa bỏ bằng nghi lễ. Đức Phật dạy rằng không một vị thần nào có thể tha thứ hay xóa bỏ nghiệp báo của con người. Ngài nói, chính hành động của bạn là nguyên nhân tạo nên nghiệp báo, và chỉ bằng cách tu tập, sửa đổi bản thân, bạn mới có thể giải thoát khỏi nghiệp. Tôn trọng sự sống, Đức Phật kêu gọi lòng từ bi đối với mọi chúng sinh, từ bỏ sự giết hại. Ngài nhấn mạnh rằng việc sát sinh chỉ làm tăng thêm nghiệp xấu, không mang lại sự giải thoát. Thay thế bằng thực hành tâm linh, Đức Phật khuyến khích các tín đồ từ bỏ các nghi lễ cúng tế phức tạp, thay vào đó là những hành động thực tế như thiền định, giữ giới và phát triển lòng từ bi. Câu chuyện minh họa. Một giai thoại kể lại rằng,
Khi Đức Phật đến một ngôi làng, Ngài nhìn thấy một đàn bò đang bị dắt đi để làm lễ tế thần. Đức Phật bước đến và hỏi: những con bò này có nguyện ý hy sinh không? Các Bà La Môn trả lời: chúng không thể nói, nhưng chúng ta tin rằng chúng được chọn để làm hài lòng thần linh. Đức Phật điềm tĩnh đáp lại: nếu thần linh thật sự từ bi, họ sẽ không nhận lễ vật được đổi bằng máu và nước mắt. Hãy để những con vật này sống và hãy thể hiện lòng kính trọng thần linh bằng lòng từ bi và thiện hạnh. Quan điểm của Đức Phật đã mang lại một cái nhìn hoàn toàn khác về cách con người giao tiếp với thế giới tâm linh. Ngài khuyến khích mọi người hướng nội thay vì hướng ngoại, thay vì tìm kiếm sự tha thứ từ thần linh thông qua nghi lễ, hãy tập trung vào việc thay đổi chính mình. Thực hành từ bi, Đức Phật dạy rằng lòng từ bi với mọi chúng sinh không chỉ là một phẩm chất đạo đức mà còn là nền tảng của sự giải thoát. Sự phản đối của Đức Phật đối với cúng tế đã dần làm thay đổi nhận thức của xã hội Ấn Độ. Không ít người từ bỏ việc giết hại động vật để thực hiện nghi lễ và chuyển sang con đường tu tập tâm linh. Quan điểm này không chỉ giải phóng những sinh mạng vô tội, mà còn gieo mầm tư tưởng về lòng từ bi và sự tôn trọng cuộc sống, trở thành nền tảng cho các thực hành tôn giáo hiện đại. Khi nói đến nghiệp báo và giải thoát, sự khác biệt lớn nhất giữa đạo Bà La Môn và Phật giáo chính là quan điểm về sự bình đẳng trong cơ hội và con đường đạt được sự giải thoát. Đức Phật không chỉ phá bỏ những rào cản do hệ thống đẳng cấp dựng lên mà còn đặt nền tảng cho một triết lý hoàn toàn mới về trách nhiệm cá nhân và sự tự do nội tại. Nghiệp báo theo quan niệm Bà La Môn. Trong đạo Bà La Môn, nghiệp báo, karma được hiểu là kết quả của hành động từ các kiếp trước, định đoạt số phận của mỗi cá nhân ngay từ khi họ sinh ra. Quan niệm này đặt nền tảng cho hệ thống đẳng cấp nghiêm ngặt, chia xã hội thành 4 tầng lớp chính. Bà La Môn, Brahmin, tầng lớp tu sĩ, được cho là sinh ra để thực hiện nghi lễ và duy trì sự kết nối với thần linh. Sát Đế Lị, Kshatriya, tầng lớp chiến binh và vua chúa, chịu trách nhiệm bảo vệ và cai trị. Phệ Xá, Vairya, tầng lớp thương nhân và người sản xuất. Thủ Đà La, Rudra, tầng lớp lao động, phục vụ các tầng lớp trên. Những ai sinh ra trong tầng lớp thấp, đặc biệt là ngoài hệ thống đẳng cấp, Paria hay tiện dân, bị coi là gánh chịu nghiệp xấu từ kiếp trước và phải chấp nhận số phận của mình. Để tích lũy công đức, người ta phải dựa vào các nghi lễ phức tạp và sự can thiệp của các Bà La Môn, khiến việc giải thoát trở thành đặc quyền chỉ dành cho tầng lớp cao trong xã hội. Triết lý nghiệp báo của Đức Phật. Đức Phật đã lật đổ hoàn toàn tư tưởng này. Ngài dạy rằng nghiệp báo không phải là một bản án cố định từ kiếp trước, mà là kết quả trực tiếp của hành động, lời nói và ý nghĩ trong hiện tại. Quan điểm của Ngài có những điểm nhấn quan trọng sau. Nghiệp là động lực chứ không phải định mệnh, mỗi hành động đều để lại dấu ấn, nhưng con người có thể thay đổi nghiệp xấu bằng những hành động thiện lành ngay trong đời sống hiện tại. Đức Phật dạy, không phải do sinh ra là Bà La Môn hay tiện dân mà trở nên cao quý. Chỉ có hành động đạo đức mới quyết định giá trị của một con người. Mọi người đều có khả năng giải thoát. Đức Phật nhấn mạnh rằng con đường giải thoát không bị ràng buộc bởi tầng lớp xã hội, mà dành cho tất cả mọi người. Điều này được minh chứng trong tăng đoàn, Sangha của Ngài, nơi các tín đồ thuộc mọi tầng lớp, từ vua chúa đến người nghèo khổ, đều được đón nhận bình đẳng. Giải thoát không đến từ thần linh, không một vị thần hay nghi lễ nào có thể xóa bỏ nghiệp báo của con người. Chính mỗi người phải tự gánh vác trách nhiệm, thông qua sự hiểu biết, trí tuệ và tu tập, hành động để thoát khỏi vòng luân hồi. Bát chánh đạo, con đường giải thoát. Đức Phật đã giới thiệu bát chánh đạo, một lộ trình thực hành cụ thể giúp con người thoát khỏi tham, sân, si, những nguyên nhân chính gây ra nghiệp xấu và dẫn đến khổ đau. Bát chánh đạo gồm 8 yếu tố. Chánh kiến, hiểu đúng về nghiệp và quy luật nhân quả. Chánh tư duy, suy nghĩ chân chính, từ bỏ sân hận và ác ý. Chánh ngữ, lời nói trung thực, không nói dối, không nói lời ác. Chánh nghiệp, hành động đạo đức, không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm. Chánh mạng, sinh sống bằng nghề nghiệp chân chính, không làm hại đến người khác. Chánh tinh tấn, nỗ lực không ngừng để loại bỏ điều ác và phát triển điều thiện. Chánh niệm, giữ tâm an định, tỉnh giác trong mọi hành động. Chánh định, thiền định, tập trung tâm ý để đạt đến sự giác ngộ. Sự khác biệt giữa Phật giáo và Bà La Môn.
Phật giáo đã mở ra một con đường mới, giải phóng con người khỏi sự phụ thuộc vào tầng lớp tu sĩ hay các nghi lễ phức tạp. Nếu như đạo Bà La Môn giới hạn sự giải thoát cho những người thuộc tầng lớp cao, Đức Phật lại khẳng định rằng giải thoát là quyền của mọi người, không phân biệt địa vị xã hội. Con đường đạt đến giải thoát dựa trên thực hành nội tâm chứ không phải nghi lễ bên ngoài. Tầm nhìn về giải thoát của Đức Phật. Giải thoát, theo Đức Phật, không phải là việc thoát khỏi thế giới mà là thoát khỏi sự ràng buộc của khổ đau. Khi một người hiểu rõ về nghiệp, buông bỏ tham ái và sân hận, họ có thể chấm dứt vòng sinh tử, luân hồi. Đức Phật dạy rằng sự giải thoát không phải là đặc quyền, mà là kết quả của sự nỗ lực tự thân. Hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi, đừng tìm sự cứu rỗi nơi bất kỳ ai khác. Khi Đức Phật xuất hiện, triết lý và thực hành của Ngài không chỉ đối lập mà còn trực tiếp thách thức nền tảng của đạo Bà La Môn. Tuy nhiên, thay vì bị lụi tàn, đạo Bà La Môn đã tiếp nhận một số tư tưởng của Phật giáo, chuyển hóa và tái định hình thành Ấn Độ giáo như chúng ta thấy ngày nay. Sự ảnh hưởng này không chỉ dừng ở lĩnh vực tôn giáo mà còn lan tỏa sâu rộng đến cấu trúc xã hội và văn hóa. Phản ứng ban đầu, sự đối đầu gay gắt. Trong thời kỳ đầu, các Bà La Môn coi Đức Phật và những giáo lý của Ngài như một mối đe dọa lớn. Điều này không khó hiểu bởi Phật giáo từ chối sự độc quyền của Bà La Môn. Tầng lớp Bà La Môn vốn giữ vai trò trung gian giữa con người và thần linh, nhưng Đức Phật đã phủ nhận vai trò này. Ngài dạy rằng không cần các nghi lễ phức tạp hay sự can thiệp của các tu sĩ để đạt đến sự giải thoát. Thách thức đẳng cấp xã hội, giáo lý về sự bình đẳng của Phật giáo làm lung lay hệ thống phân chia đẳng cấp trụ cột chính của đạo Bà La Môn. Cạnh tranh tín đồ, Phật giáo không chỉ thu hút những người thuộc tầng lớp thấp mà còn cả những người thuộc tầng lớp cao, như các vua chúa và chiến binh, những người vốn được Bà La Môn bảo trợ. Với những thách thức này, Bà La Môn phản ứng bằng cách bác bỏ, công kích và thậm chí cố gắng làm lu mờ Phật giáo. Tuy nhiên, chính sức mạnh tư tưởng của Phật giáo đã khiến họ phải thay đổi. Sự tiếp nhận và chuyển hóa, bước ngoặt của đạo Bà La Môn. Thay vì cố gắng xóa bỏ hoàn toàn ảnh hưởng của Phật giáo, đạo Bà La Môn dần tiếp nhận một số yếu tố trong triết lý và thực hành của Phật giáo. Điều này dẫn đến sự chuyển hóa thành Ấn Độ giáo, một tôn giáo mới phù hợp hơn với thời đại. Sự từ bỏ nghi lễ cúng tế động vật. Một trong những tác động rõ ràng nhất của Phật giáo là việc giảm bớt và từ bỏ các nghi lễ cúng tế động vật. Triết lý từ bi của Đức Phật đã khiến nhiều người đặt câu hỏi về tính đạo đức của việc sát sinh trong các nghi lễ tôn giáo. Theo thời gian, đạo Bà La Môn thay đổi và nhấn mạnh vào sự hiến tế tượng trưng thay vì cúng tế thực sự. Thiền định và tâm linh nội tại. Trước đây, đạo Bà La Môn tập trung vào các nghi lễ và tụng niệm kinh Vệ Đà, nhưng sự lan tỏa của thiền định trong Phật giáo đã khiến họ nhận ra giá trị của tâm linh nội tại. Các truyền thống yoga, vốn thuộc về Bà La Môn, cũng được phát triển sâu hơn, mang ảnh hưởng rõ ràng từ thực hành thiền của Phật giáo. Tư tưởng bình đẳng. Mặc dù Ấn Độ giáo vẫn duy trì hệ thống đẳng cấp, nhưng tư tưởng bình đẳng của Phật giáo đã để lại dấu ấn sâu đậm. Nhiều giáo phái trong Ấn Độ giáo, đặc biệt là các nhánh Bhakti, thờ phụng thần linh qua tình yêu và lòng sùng kính, đã mở rộng cánh cửa chào đón tất cả tín đồ, bất kể tầng lớp xã hội. Thay đổi quan niệm về thần linh. Phật giáo không thừa nhận sự can thiệp của thần linh trong nghiệp báo và giải thoát, nhưng lại nhấn mạnh sự từ bi và trí tuệ. Điều này tác động đến cách các vị thần trong Ấn Độ giáo được mô tả. Các vị thần trong Ấn Độ giáo, như Vishnu hay Shiva, không chỉ được xem là những vị thần quyền lực mà còn là hiện thân của từ bi và trí tuệ, một ảnh hưởng rõ ràng từ Phật giáo. Kinh điển và triết học. Các trường phái triết học của Ấn Độ giáo như Vedanta và Samkhya chịu ảnh hưởng không nhỏ từ tư tưởng vô ngã và thiền quán của Phật giáo. Một số khái niệm như nghiệp báo, luân hồi và giải thoát được tái định nghĩa để phù hợp hơn với bối cảnh mới. Sự tái định hình văn hóa và xã hội. Phật giáo không chỉ tác động đến tôn giáo mà còn thúc đẩy sự thay đổi trong văn hóa và xã hội Ấn Độ. Từ thần quyền đến đạo đức nội tâm, con người không còn phụ thuộc hoàn toàn vào các tu sĩ, mà bắt đầu nhìn nhận giá trị của đạo đức cá nhân và sự tu tập nội tâm. Cộng đồng và lòng từ bi, các giá trị như từ bi, sự giúp đỡ lẫn nhau và bình đẳng dần trở thành một phần quan trọng trong văn hóa Ấn Độ,
dù được diễn đạt dưới các hình thức khác nhau. Phật giáo người gieo mầm cho sự thay đổi. Dù ban đầu là một đối thủ của đạo Bà La Môn, Phật giáo thực chất đã trở thành chất xúc tác để đạo Bà La Môn chuyển hóa thành Ấn Độ giáo. Sự chuyển hóa này không chỉ giúp đạo Bà La Môn tồn tại mà còn tạo điều kiện để nó trở nên linh hoạt và phù hợp hơn với những thay đổi trong xã hội. Câu hỏi cho bạn: bạn có nghĩ rằng sự tiếp nhận các giá trị từ bi và thiền định của Phật giáo đã góp phần làm cho Ấn Độ giáo trở nên bền vững hơn trong thời gian dài? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trong phần bình luận. Hình ảnh Đức Phật mỉm cười, ánh sáng lan tỏa xung quanh, cùng cảnh những tín đồ thực hành thiền định trong sự thanh thản là biểu tượng của một triết lý đã thay đổi thế giới. Sự xuất hiện của Đức Phật không chỉ mang đến ánh sáng cho những người bị kìm kẹp trong hệ thống đẳng cấp hà khắc, mà còn mở ra một con đường giải thoát bình đẳng, vượt khỏi mọi biên giới xã hội. Phật giáo, với tinh thần từ bi và trí tuệ, đã không chỉ thách thức mà còn làm thay đổi sâu sắc các giáo điều cũ kỹ của đạo Bà La Môn, để lại dấu ấn không thể xóa nhòa trong lịch sử tư tưởng nhân loại. Những giá trị mà Đức Phật truyền dạy vẫn tiếp tục truyền cảm hứng, giúp con người hiện đại tìm kiếm sự bình an và giải thoát trong chính cuộc sống của mình. Bạn nghĩ gì về sự chuyển hóa này? Phải chăng triết lý của Đức Phật đã vượt thời gian và vẫn giữ nguyên giá trị trong thế giới hiện đại? Hay bạn nhìn nhận việc các triết lý Phật giáo và Bà La Môn hòa quyện như một dấu hiệu của sự phát triển tự nhiên của tư tưởng tôn giáo? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn ở phần bình luận. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên nhấn like để ủng hộ kênh. Hãy đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Ở video tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá những câu chuyện kỳ bí và cảm động trong hành trình giác ngộ của Đức Phật bạn chắc chắn không muốn bỏ lỡ. Hẹn gặp lại bạn trong video kế tiếp.